Làm tốt lắm, Rhinox. Vẫn còn một cuộc kiểm tra thực tế. Kiểm tra à? Tôi là lính ở đây, có chuyện gì? Rhinox vừa chế tạo xong một thiết bị liên lạc mới. Nó sẽ giải quyết được vấn đề liên lạc tầm xa của chúng ta. Nếu nó hoạt động tốt, hãy thử xem. Đồ chơi đẹp đó. Cheetor, đây là một thiết bị rất quý giá. Phải giữ gìn cẩn thận. Tuân lệnh sếp. Tôi phải làm gì đây? Thiết bị này được kích hoạt bằng giọng nói. Cứ nói vào đó, chúng tôi sẽ nghe thấy anh. Hy vọng vậy. Hãy ra khỏi căn cứ và tiến tới vị trí Omega và gọi về mỗi 10 dặm. Chúng ta sẽ xem tầm liên lạc là bao xa. Nếu cậu gặp bất kỳ Deacon nào thì quay về ngay lập tức. Tôi sẽ di chuyển thật nhanh tới nỗi bọn chúng không thể nào thấy nổi. Cậu ta sẽ làm tốt thôi. Megatron sẽ thưởng cho mình vì tìm ra cái này. Phải lấy được nó ra khỏi mớ đá này. Scorponok, biến hình. Cheetor gọi Optimus. Anh có nghe thấy tôi không? Có. Và cậu ta cách chúng ta 5 dặm. Có vẻ như thiết bị hoạt động tốt. Cho tới lúc này, tôi vừa nghe tiếng một vụ nổ. Tôi sẽ đi kiểm tra, sẽ gọi lại cho anh sau 1 phút. Vụ nổ à? Khoan, Cheetor, đơn. Chạy mất rồi. Tôi sẽ đuổi theo cậu ta. Nếu cậu ta gọi lại, hãy bảo cậu ta ra khỏi đó ngay lập tức. Có rắc rối rồi. Cheetor, biến hình. Cheetor gọi Optimus. Optimus đang trên đường đi. Anh ta bảo cậu nên ra khỏi đó. Không được rồi anh bạn. Scorponok đang ở đây và hắn tìm thấy một khẩu đại bác. Chắc là rơi ra từ phi thuyền của chúng ta. Ta phải chặn hắn trước khi hắn trở về căn cứ. Cheetor, hết. Vẫn còn hoạt động. Ngày Megatron sẽ vui lắm đây. Và ngươi sẽ thành đống xác dụng nếu ngươi không ở yên đó. Đồ nhiều chân. Tiếng lách cách đó làm ta khó chịu đó. Và người đẹp này đã được nạp đầy đạn. Tránh xa con súng đó ra, đồ xấu xí. Cheetor gọi căn cứ. Tôi đang nắm quyền kiểm soát. Hãy bảo Optimus dò theo tín hiệu của tôi. Cheetor gọi căn cứ, nhanh nào. Rhinox, ngươi lại làm ta cảm thấy hơi khó chịu nữa rồi đó. Và ta sẽ làm cho ngươi phải gào thét. Scorponok, biến hình. Tốt hơn ngươi hãy mang cái đó về, trở lại căn cứ nhanh lên. Optimus đang đến. Đừng ra lệnh cho ta. Ta là người ra lệnh số 2. Ngươi sẽ mang khẩu đại bác này về và ta sẽ đấu với Optimus. Ngươi nghe rõ chưa? Tarantulas. Cheetor, Cheetor. Tín hiệu bị ngắt rồi. Chắc là do Energon. Tốt hơn hết phải sử dụng chế độ quét. Xác định mục tiêu, theo dõi. Cheetor. Cheetor. Ôi không.
Giờ chỉ còn ta và ngươi, Megatron. Chúng không bao giờ thuộc bài. Và khi nào ngươi sẽ thuộc bài hả, mèo con? Scorponok biến hình. Đây, tốt như mới. Và ồn ào gấp đôi. Chào, chuyện gì xảy ra vậy? Anh lãnh một cái tên lửa của bọn Ridacon ngay giữa ngực. Tôi đoán là anh không nhanh như anh tưởng, cậu bé. Và anh đã làm hư máy liên lạc của tôi. Ít ra tôi cũng chứng minh là nó hoạt động. Rhinox bảo anh báo cáo cái gì đó về một khẩu đại bác. Đúng vậy, chắc nó bị văng ra khỏi phi thuyền của chúng. Scorponok tìm thấy nó nên tôi xông ra và khống chế hắn. Tôi nghĩ rằng anh đã là người bị khống chế đó. Tarantulas cũng có ở đó, hắn ở sau lưng tôi. Khi tôi cố hạ gục hắn, Scorponok đã lợi dụng được sai lầm của anh. Ừ, tôi đoán vậy. Rhinox phải mất 1 tháng để chế tạo ra cái đó. Và anh ta không còn đủ thiết bị để chế tạo một cái khác. Anh đã làm chúng ta mất đi một lợi thế. Không thể để chúng bỏ trốn cùng với khẩu đại bác được. Phải rồi, anh lo vụ này rất tốt, anh bạn trẻ à. Lui lại, đồ mặt chuột. Hoặc là tôi sẽ ăn trưa với món chuột xiên đó. Anh lùi lại, ngay. Tôi xin lỗi, Optimus. Xin lỗi không đủ đâu. Chúng ta đang trong một cuộc chiến sống còn. Và anh xem nó như một trò chơi à. Nếu anh chịu nghe lệnh tôi, chúng ta đã tránh được tất cả chuyện này. Tôi sẽ gọi Dinobot vào. Chúng ta cần những người hiểu biết của anh ta về căn cứ của Ridacon để giải quyết được khẩu đại bác. Tôi có thể xông vào căn cứ của chúng. Hãy để tôi đi, Optimus. Đủ rồi. Tốt nhất là chúng ta nên lập ra kế hoạch. Theo như tôi biết về Optimus, anh ta muốn hành động nhanh. Luôn đưa tay ra đầu. Cảm ơn cộng sự nha. Mèo con đưa chúng ta vào dầu sôi lửa bỏng. Hãy để anh ta nhảy múa vào tổng hành dinh của Ridacon. Ít ra tôi cũng không sợ hãi khi làm vậy. Đó là lý do cậu làm rối tung mọi thứ ở đây, cậu bé à. Cậu không có cảm giác sợ. Vậy sao? Tôi sẽ cho mọi người biết tôi có thể làm gì. Anh vì cả tôi sát. Sao? Anh biết cậu ta sẽ làm gì mà. Cậu ta chỉ đi vận động chút thôi. Thậm chí cậu ta không đủ khôn để trái lời Optimus vĩ đại lần nữa. Được rồi, tôi sẽ ngăn cậu ta lại. Nếu tôi bắt được cậu ta. Những gà khó chịu. Phải di chuyển thật nhanh. Bây giờ mình chỉ cần đợi đúng thời điểm. Bữa trưa.
Chào mừng. Ôi người anh em, anh rất cần một người máy bảo trì đó. Nó đang ở trong lưới đối trọng. Nó sẽ hấp thụ hết năng lượng, nhưng sẽ chừa phần thịt lại. Và ở thiết lập hiện tại, chỉ một lát nữa thôi. Nhưng ta cho rằng tốc độ chậm sẽ ngủ ngon hơn. Ngươi đúng là một con nhện không gian vui vẻ. Cheetor, biến hình. Ta e rằng tấm lưới đó đang ngăn chặn chuyện đó. Ngươi là một con mèo, vậy sẽ vẫn là một con mèo. Và khi năng lượng đã cạn, ta sẽ ăn ngươi. Đánh phủ đầu ngay lúc này, trước khi Megatron có cơ hội dùng khẩu đại bác đó tấn công chúng ta. Không thể nào, việc nâng cấp là rất khó. Có lẽ hắn sẽ dùng nó làm vũ khí phòng thủ. Câu hỏi là ở đâu? Rhinox, đây là chuyên môn của anh. Hãy thử xem. Còn Rat Trap đâu? Tôi cần anh ta đi giao thám. Vẫn đang nói chuyện với Cheetor. Chúng ta tốn quá nhiều thời gian để bàn bạc. Chúng ta phải hành động thôi. Cắm đầu mà đi sẽ không hiệu quả. Không, hãy tiêu diệt chúng. Mình chắc bị lỗi chương trình. Sao lại đi làm việc này vì thằng ngốc đó? Thậm chí ở đây cũng ngửi thấy mùi hôi của nó. Ở đây có gì lạ đây? Không lâu đâu. Thật là một ý định điên rồ mặt rỗ. Tôi không có chút máu nào cả, chỉ có dịch cơ khí. Bộ lọc của ta sẽ tự điều chỉnh. Ta thích hành động ăn thịt hơn là dinh dưỡng. Ngươi là đồ sâu bọ bệnh hoạn, đồ tám mắt. Chuột cống à? Đến đây. Tôi phải nói gì để anh thả hắn ra ta? Tarantulas, biến hình. Rat Trap, biến hình. Rồi ta chỉ dùng ngươi làm bữa trưa. Đồ nhện thúi. Quét nhiệt.
Dính chưởng nha. Hang on, kiddo. Unable to respond. Incorrect energy signature. Incorrect. Ra tín hiệu năng lượng, không thể trả lời. Unable to respond. Incorrect energy. Không thể trả lời. Ra tín hiệu năng lượng. Unable to respond. Incorrect energy signature. Incorrect energy signature. Incorrect energy signature. Incorrect. Chắc là mình phải xài tín hiệu của mình rồi. Unable to respond. Incorrect energy signature. Mặt chuột. Chọn từ nào đây? Trò chơi kết thúc. Gửi lời chào của ta xuống địa ngục nha. Không. Ta ghét con chuột cống đó. Chào chỉ huy, có chuyện gì vậy? Hai cậu đã đi đâu vậy? Chỉ đi lang thang thôi. Chito đã cần về hoạt động. Anh hơi nghiêm khắc với cậu ấy đó. Ai cũng phải mắc sai lầm mà. Có lẽ anh đúng. Tôi xin lỗi, Chito. Đáng lẽ tôi không nên quá khắt khe với cậu. Không, anh đúng rồi. Anh to xác. Tôi đã làm rối tung mọi chuyện. Nhưng tôi sẽ không tái phạm nữa. Từ giờ phút này, chú mèo này sẽ nghe theo tập thể. Tôi rất vui khi nghe điều đó. Cảm ơn vì đã không nói với anh ta về. Để dành đi cậu bé. Nếu tôi cho Optimus biết về cuộc hẹn hò nho nhỏ của cậu với Tarantula, anh ta cũng sẽ đá đít tôi luôn. Và một điều nữa, nếu anh còn làm chuyện điên rồ như vậy lần nữa, từ tay tôi sẽ sắp xếp lại mấy cái chấm trên người anh. Bây giờ, tránh đường, cho tôi phải đi đổ rác đây. Cảm ơn vì đã cứu mạng tôi, anh bạn.